Chào bác ạ. Chào. Bác tới từ đâu và ngày hôm nay bác tới để thăm khám bệnh gì ạ? Bác thì là người Hà Nội. Đấy, thế thì bác thì là bị cái bệnh này tức là nó hay đau tức ở cái vùng gan ở bên hạ sườn bên phải này. Đấy, thế thì cách cũng phải được đến 4 năm rồi đấy. Thì người ta mới mách cho bác và thế thì ông phải đi kiểm tra cái gan đi. Đấy, tôi sợ là bệnh gan đấy. Thì bác nghe nói bệnh gan bác sợ lắm. Thế nhưng vào Việt Xô khám thì người ta nói rằng là sau khi xét nghiệm là ông là bị viêm gan siêu vi trùng, là viêm gan B. Đấy, thế thì bác cũng theo như vậy là Việt Xô thì người ta giải thích, tức là chúng tôi thuốc tây ấy chỉ là để cho nó cầm cự, để nó chống viêm thôi, chứ đến lúc yên rồi thì cái con virus nó vẫn sống ủ ở trong người ấy. Thế bác cũng sợ, nhỡ lúc nào lại bùng phát thì thấy mệt thì lại đi, ai người ta mách đâu cái gì là cũng đi hết. Có cái bà lang ở Tít Hoàng Liên Sơn cũng lấy lá về uống rồi này, thế rồi mấy ông lang ở Nam Định này cũng lấy hết. Thế nhưng mà đến lúc đi xét nghiệm thì vẫn cứ còn cái siêu virus B. Đấy, thế thì cũng có bà con hàng xóm người ta mách bảo thế thì có cái ông bác sĩ này ông giỏi lắm. Đấy, thế thì ông thử đến xem. Đấy, thế là nghe đến nói đông bác Mười. Thế bảo thôi được rồi, thế thì bác cũng hỏi thăm. Thế bác phải loanh quanh tìm chỗ này khác mới bác ít đi mà, thế mới tìm mãi mới đi tìm đến cái phố này. Thế mà hôm nay thì đến sớm ấy, và bây giờ mới đến lượt đây. Đấy, bây giờ đến trưa rồi. Vâng, trưa rồi, nhưng mà thôi đến lượt là may ông lại phải mất ngày nữa. Vâng. Vậy thì bác tới đây là lần thứ mấy rồi bác? Lần thứ hai. Lần thứ nhất thì chờ lâu quá bác chán bác đi về mà. Lần thế xong rồi một lần là bác gặp được, lần này mà vào được đến đây là lần thứ hai rồi đấy. Vì thuốc cái mà ông cho uống thì là cũng sắp hết. Đấy. Vậy thì cháu sẽ chúc bác là mình sẽ mau chóng khỏe bệnh, cũng như là có thể gặp được đúng thầy để mà thầy có thể chữa được khỏi căn bệnh của bác nhá. Rồi, cảm ơn bác. Cảm ơn các cháu.